Pháp của bậc giác ngộ. Trong 45 năm hoằng Pháp, Đức Phật nhập hạ 19 lần tại Savatthi, ở tịnh xá của Anathapindika, trong lâm viên Jeta. Mỗi khi Ngài ngự tại đây, trong 3 hay 4 tháng an cư mùa mưa, Anathapindika đều viếng thăm Đức Thế Tôn mỗi ngày 2 lần. Thường chỉ để trông thấy Ngài, nhưng nhiều nhất là để thính Pháp. Là một đại thí chủ hỗ trợ tăng già, ông rất kín đáo, thầm lặng, ít khi vấn pháp Đức Thế Tôn vì không muốn những người khác nghĩ ngợi là ông đánh đổi sự đóng góp để có được lời khuyên bảo cho cá nhân của mình. Sự cúng dường của ông đến từ trái tim mà không cần sự báo đáp. Niềm sung sướng, dâng tặng tự nó đã là phần thưởng cho ông rồi. Ông nghĩ Đức Phật và Chư Tăng sẽ không xem những lời giảng dạy như là một nghĩa vụ đền bù lại cho sự cúng dường, mà chia sẻ giáo pháp như là một biểu hiện của lòng bi mẫn. Vì vậy, mỗi khi Anathapindika đến gặp Đức Phật, ông lặng lẽ ngồi một bên, chờ đợi xem Đức Bổn Sư có chỉ dạy ông điều gì không. Nếu Đức Phật không nói gì, ông sẽ kể một vài sự kiện xảy ra trong đời sống thường nhật của ông, trong đó có một số được đề cập trong kinh điển. Rồi ông chờ đợi xem Đức Phật có khuyên bảo gì không, chấp thuận hay phê bình các hành xử của ông, hoặc dùng câu chuyện của ông để làm đề tài giảng pháp. Ông dùng cách này để nối kết những trải nghiệm trong đời sống hàng ngày của ông với giáo pháp. Tâm Tạng Pali còn ghi chép lại nhiều trường hợp Đức Phật ban lời khuyên dạy cho Anathapindika, tạo thành một nền tảng đạo đức khái quát cho người cư sĩ. Như vậy, ông đã làm nhiều điều lợi ích lớn lao, không chỉ cho biết bao nhiêu thế hệ Phật tử tại gia cố gắng sống theo giáo pháp qua những lời dạy của Đức Bổn Sư dành cho ông. Những bài pháp này, từ đơn giản cho đến thâm sâu, được ghi lại trong Tăng Chi Bộ Kinh. Dưới đây là một số bài tiêu biểu, bắt đầu bằng những lời khuyên đơn giản cho người cư sĩ tại gia. Này gia chủ, nếu thành tựu 4 pháp, người đệ tử cao quý bước vào con đường đúng theo giáo pháp của người cư sĩ, con đường mang lại tiếng tốt, dẫn đến tái sanh vào cõi trời. Đó là 4 pháp gì? 4 pháp đó là hộ trì chư tăng với y bát, hộ trì chư tăng với thực phẩm, hộ trì chư tăng với nơi ở, hộ trì chư tăng với thuốc men. Này gia chủ, có 4 loại hạnh phúc người cư sĩ thọ hưởng được. Hạnh phúc có quyền sở hữu, hạnh phúc có tài sản, hạnh phúc không mắc nợ, hạnh phúc của sự trong sạch. Hạnh phúc có quyền sở hữu là gì? Một người có được tài sản do tận lực cố gắng thu thập bằng công sức mồ hôi nước mắt của mình và sở hữu chúng chân chánh. Khi suy nghĩ, tài sản ta làm ra nhờ tận lực cố gắng một cách chân chánh, hạnh phúc khởi lên, tội ý mãn nguyện khởi lên. Này gia chủ, đây là hạnh phúc có quyền sở hữu. Hạnh phúc có tài sản là gì? Một người nhờ có được tài sản do tận lực cố gắng mà vừa vui thọ hưởng tài sản, vừa tạo công đức. Khi suy nghĩ, nhờ tài sản do tận lực cố gắng mà ta vừa vui thọ hưởng tài sản vừa tạo công đức. Hạnh phúc khởi lên, tội ý mãn nguyện khởi lên. Này gia chủ, đây là hạnh phúc có được tài sản. Hạnh phúc không mắc nợ là gì? Một người không mắc một món nợ nào, dù nhỏ hay lớn, với bất kỳ ai. Khi suy nghĩ, ta không mắc một món nợ nào, dù lớn hay nhỏ, với bất kỳ ai. Hạnh phúc khởi lên, tội ý mãn nguyện khởi lên. Này gia chủ, đây là hạnh phúc không mắc nợ. Hạnh phúc của sự trong sạch là gì? Vị thánh đệ tử được phước lành từ thân hành trong sạch, khẩu hành trong sạch, ý hành trong sạch. Khi suy nghĩ, ta được phước lành với thân hành trong sạch, khẩu hành trong sạch, ý hành trong sạch. Hạnh phúc khởi lên, tội ý mãn nguyện khởi lên. Này gia chủ, đây là hạnh phúc của sự trong sạch. Này gia chủ, có 5 điều hiếm hoi trên thế gian này mà ai cũng ao ước mong cầu hài lòng vui thích khi có được. 5 điều đó là gì? Đó là trường thọ, sắc đẹp, hạnh phúc, danh thơm và được tái sanh về các cõi trời. Này gia chủ, ta không dạy rằng 5 điều này có thể đạt được bằng lời cầu nguyện.
Nếu người ta có thể đạt được 5 điều này bằng lời cầu nguyện, ai lại không làm như vậy chứ? Này gia chủ, có một vị đệ tử cao quý mong muốn được trường thọ. Việc cầu nguyện hay vui thích trong việc cầu nguyện để được sống lâu không đem lại lợi ích gì. Thay vì vậy, người ấy còn phải đi theo con đường dẫn đến phước báo được trường thọ, là trời hay là người. Với một vị đệ tử cao quý mong muốn có được sắc đẹp, hạnh phúc, danh thơm, tái sanh vào cõi trời, thì việc cầu nguyện hay vui thích trong việc cầu nguyện chỉ để mong có được sắc đẹp, hạnh phúc, danh thơm, tái sanh vào cõi trời không đem lại lợi ích gì. Thay vì vậy, người ấy cần phải đi theo con đường đưa đến phước báo được sắc đẹp, hạnh phúc, danh thơm và tái sanh vào cõi trời. Này gia chủ, có 5 lý do để gầy dựng tài sản. 5 lý do đó là gì? Một người đệ tử cao quý với tài sản được gầy dựng chân chánh nhờ nỗ lực làm việc với mồ hôi nước mắt của mình. Vị ấy mang lại an lạc cho mình, cho cha mẹ, vợ con và người làm. Khi tài sản được gầy dựng như vậy, vị ấy mang lại an lạc cho bạn bè thân hữu. Tài sản được gầy dựng như vậy, vị ấy mang lại sự tránh khỏi tai họa và giữ gìn tài sản được an toàn. Khi tài sản được gầy dựng như vậy, vị ấy dâng tặng đến quyến thuộc, khách khứa, vong linh, vua chúa và chư tiên. Khi tài sản được gầy dựng như vậy, người đệ tử cao quý hiến dâng vì những mục đích cao quý, đưa đến hạnh phúc của cõi trời, cúng dường các vị ẩn sĩ và cho các vị Bà La Môn đoạn ly kiêu mạn, không biến nhát, sống kham nhẫn, khiêm cung, tự nhiếp phục mình, tự an tịnh mình, tự hoàn thiện mình. Nếu tài sản của vị đệ tử cao quý gầy dựng với 5 lý do, bị hoại diệt, vị ấy suy nghĩ như sau: ít nhất, ta đã gầy dựng tài sản với 5 lý do trên. Này tài sản không còn nữa. Như vậy, vị ấy có thể không phiền não. Nếu tài sản được tăng lên, vị ấy suy nghĩ như sau: ta thật đã gầy dựng tài sản với 5 lý do như trên. Và nay tài sản được tăng lên. Như vậy, vị ấy không phiền não trong cả hai trường hợp. Sự quan trọng của các lời dạy được Đức Phật nhấn mạnh lại một lần nữa cho Anathapindika vào một dịp khác, dưới hình thức khác. Lần ấy, Ngài dạy ông rằng: này gia chủ, có 4 điều luôn được ước ao, quý trọng, ưa thích, khó đạt trên thế gian này. 4 điều ước ao đó là gì? Mong cho tôi có được tài sản chân chánh. Mong cho tài sản này mang lại danh thơm cho tôi, cho thân quyến tôi và cho các bậc thầy tổ. Mong cho tôi được trường thọ. Mong cho tôi sau khi thăng hoại mạng chung được tái sanh vào cõi trời. Này gia chủ, để đạt được 4 điều ước trên, vị ấy cần phải có 4 điều kiện: hoàn thiện tín tâm, hoàn thiện giới đức, hoàn thiện bố thí và hoàn thiện trí tuệ. Đức Phật giảng giải tín tâm chỉ có được khi vị ấy vun bồi sự tin tưởng trọn vẹn vào bậc giác ngộ và lời dạy của Ngài về thực tánh của các pháp trong đời sống. Giới đức chỉ được thành tựu khi vị ấy giữ gìn đầy đủ ngũ giới. Bố thí chỉ đầy đủ khi tâm vị ấy không bị tham lam chi phối. Trí tuệ có được khi vị ấy thấy được rằng nếu tâm bị chinh phục bởi 5 chướng ngại, dục lạc thế gian, ác tâm, hôn trầm, dao động và nghi ngờ, thì vị ấy sẽ làm chuyện không nên làm và không làm những chuyện nên làm. Ngược lại, nếu vị ấy thường xuyên thẩm nghiệm, quan sát những thôi thúc và động cơ trong nội tâm, là vị ấy đang bắt đầu vượt qua được 5 chướng ngại trên. Như vậy, nhiếp phục được chúng là kết quả của trí tuệ. Với tín tâm, giới đức, hạnh bố thí và trí tuệ, vị đệ tử cư sĩ cao quý đi đúng con đường để đạt được 4 điều mong ước: tài sản, danh thơm, trường thọ và tái sanh vào nhàn cảnh, rồi dùng của cải này để hoàn thành 4 việc thiện. Người ấy mang lại hạnh phúc cho mình, cho gia đình, cho thân quyến và bạn bè được hạnh phúc, tránh được tai họa, làm tròn bổn phận và hộ trì các ẩn sĩ, các bà la môn chân chánh. Nếu một người sử dụng tài sản vào những mục đích khác hơn 4 mục đích trên, thì tài sản đó sử dụng không chân chánh, không đúng mục đích và phí phạm vô nghĩa. Còn nếu người ấy tiêu dùng của cải vào 4 mục đích trên, thì tài sản đó, sự tiêu dùng chân chánh đó có ý nghĩa. Trong một dịp khác, Đức Bổn Sư giảng về sự khác biệt trong cách hành xử đúng và sai của người cư sĩ tại gia như thế nào. Trong bài kinh này, Ngài nói, người vô trí nhất là người giành được tài sản bằng cách gian lận lừa gạt, lại không tự mình vui hưởng, cũng không dùng vào việc lợi ích cho người khác.
Nếu người đó dùng tài sản có được bằng sự lường gạt này để mang lại an lạc cho mình hoặc cho người thì còn có thể hiểu được. Ngay cả khi tài sản đạt được bằng cách lừa gạt cưỡng bách mà một người bình thường cũng khinh, lên án, Đức Phật cũng phân biệt rõ ràng sự khác biệt trong thái độ và cách hành xử của con người. Khi một người nhận định rõ mục đích căn bản của việc nắm giữ tài sản chân chánh kiếm được là để mang lại cuộc sống an lạc, thoải mái, người ấy có thêm niềm hân hoan khi được chia sẻ an lạc này với người khác. Từ đó, người ấy hiểu rằng, rõ ràng, mình không thể mang lại an vui cho người mà mình lừa gạt, trộm cắp. Còn nếu tài sản được gây dựng chân chánh thì sẽ không gây đau khổ cho một ai. Nhóm thứ nhì, người kiếm tiền. Một phần bằng cách chân chánh, một phần qua cách lừa gạt. Cũng vậy, trong số họ, có người không hưởng thụ nó cũng không mang lại lợi ích cho người khác. Cũng có người hưởng thụ của cải này và dùng nó mang lại an lạc cho người khác. Cuối cùng, nhóm thứ ba, kiếm tiền hoàn toàn bằng cách lương thiện, nhưng cũng rơi vào hai trường hợp trên. Tự mình không vui hưởng, cũng không ban phát cho người khác, hoặc có vui hưởng và có ban phát. Nhưng nhóm này lại có thêm hai trường hợp, một là dính mắc vào tài sản quá mạnh, không hiểu được sự hiểm nguy của sự bám víu vào, không tìm cách thoát ra. Hai là người không dính mắc vào tài sản hiểu được sự hiểm nguy của sự bám víu và tìm cách thoát ra. Như vậy, có 10 loại người hưởng dục, thụ lạc trên thế gian liên quan đến tài sản. Một lần nọ, Đức Phật hỏi Anathapindika về việc bố thí thực phẩm ở nhà ông. Theo chú giải, đây ám chỉ việc bố thí cho người nghèo vì Đức Phật biết rằng việc sớt cho chư Tăng ở nhà thì luôn rộng rãi. Từ việc này, Đức Bổn Sư giải thích về quả báo khác biệt trong việc bố thí cúng dường. Đức Bổn Sư dạy rằng, dù bố thí thức ăn đạm bạc hay ngon quý, nếu cho với tâm không kính trọng hay lễ độ, không tự mình cho, chỉ cho phần thừa cặn, hay cho mà không tin vào quả báo, thì khi tái sanh với quả báo của việc bố thí này, tâm người đó không thiên về thưởng thức thức ăn ngon, mặc đẹp, xe sang và những vật phẩm quý tốt đối với năm giác quan. Vợ con tôi tớ người làm, không vâng lời, không chú ý nghe người ấy. Vì sao vậy? Đó là quả báo của các nghiệp không kính trọng. Rồi Đức Thế Tôn kể về một tiền kiếp của Ngài là vị Bà La Môn giàu có tên là Quê La Má, đã tự mình bố thí thực phẩm rộng rãi, nhưng không một người nào thọ nhận xứng đáng với thực phẩm ấy, dù chỉ một lần sớt bát cho các thánh đệ tử, từ các bậc nhập lưu đến bậc A-la-hán, thì vẫn hưởng được nhiều phước báo lớn lao hơn là bố thí thật nhiều đến những người không xứng đáng. Phước báo còn nhiều hơn nữa nếu như cúng dường vật thực đến một vị Phật độc giác hay 100 vị Phật độc giác. Phước báo còn nhiều hơn nữa nếu cúng dường vật thực đến một vị Phật, bậc chánh đẳng chánh giác hay xây cắt tu viện cho tăng già. Tuy nhiên, phước báo cao thượng nhất là quy y, tam bảo, Phật Pháp Tăng và viên mãn nếu như quý vị thí chủ hành trì ngũ giới. Sự thiện lành hơn nữa nếu tâm vị thí chủ tỏ hương tự ái đến mọi chúng sanh, dù chỉ trong chốc lát. Nhưng cao cả hơn cả là tu tập tuệ giác về tướng vô thường của các pháp, dù chỉ trong khoảnh khắc như cái búng ngón tay. Các lời dạy trên nêu rõ giai đoạn tu tập bố thí trì giới hành thiện tâm từ và cuối cùng là chứng ngộ rốt ráo về tánh vô thường của các pháp bị điều kiện chi phối. Nếu không nỗ lực trong bố thí trì giới thì không tinh tấn vun bội tâm từ không phân biệt đến tất cả chúng sanh thì tâm không thể an định chứng ngộ được vô thường. Vì những dằn vặt hay các suy nghĩ bất thiện có thể khởi lên làm cho tâm không được tịch mỉnh cần thiết khi hành thiện. Một bài kinh khác trình bày về các loại bố thí và bài kinh duy nhất trong đó Anathapindika bạch lên Đức Phật một câu hỏi: có bao nhiêu người xứng đáng được cúng dường? Đức Phật trả lời có hai hạng người, những người đang trên con đường giác ngộ và những người đã giác ngộ. Vấn đề thanh lọc tâm cũng được đề cập trực tiếp hay gián tiếp. Có lần Đức Phật nói với Anathapindika, khi tâm bị ô nhiễm thì thân khẩu ý cũng bị bận nhơ. Một người như vậy sẽ bị tham dục lôi kéo và chết đau khổ, như là một ngôi nhà có mái lợp, kèo cột, bị ướt khi mùa mưa đến. Một lần khác, Anathapindika cùng với vài trăm cư sĩ đến viếng thăm bậc đạo sư, được Ngài chỉ dạy như sau: này các gia trưởng, các vị hộ trì tăng với y áo, thức ăn, chỗ ở và thuốc men, nhưng đừng hại lòng chỉ như vậy. Mong các vị tu tập đạt được sự an trú hoan hỷ của thiền định. Nghe xong những lời này, trưởng lão Sariputta nói thêm, vào thời điểm khi vị thánh đệ tử an trú trong hoan hỷ của thiền định, 5 điều sau đây sẽ không xảy ra trong tâm của người ấy. Khổ và ưu liên hệ đến cảm thọ.
lạc và hỷ liên hệ đến cảm thọ, khổ và ưu liên hệ đến bất thiện, lạc và hỷ liên hệ đến bất thiện, khổ và ưu liên hệ đến thiện. Vào một dịp khác khi Anathapindika cùng với nhiều cư sĩ đến viếng thăm Đức Phật, bậc giác ngộ nói với trưởng lão Sariputta: một gia trữ áo trắng hành trì ngũ giới có thể như ý đạt được một cách dễ dàng không khó nhọc. Bốn điều cao quý mang lại hạnh phúc trong hiện tại. Một gia chủ như vậy nếu muốn có thể tự nguyện tuyên bố về mình như sau: với ta, đọa địa ngục đã bị loại trừ, đọa súc sanh đã bị loại trừ, cảnh giới ngạ quỷ đã bị loại trừ, các cõi giới thấp bất hạnh cực kỳ đau khổ đã bị loại trừ. Ta là bậc nhập lưu, không còn rơi vào cảnh khổ, chắc chắn sẽ được chứng ngộ giác ngộ cuối cùng. Ngũ giới nào phải được hành trì? Vị thánh đệ tử từ bỏ sát sanh, từ bỏ lấy của không cho, từ bỏ tà hạnh, từ bỏ nói dối, từ bỏ rượu và các chất làm mê mờ tâm trí. Bốn điều cao quý mang lại hạnh phúc trong hiện tại là gì? Vị thánh đệ tử có lòng tin không lay chuyển vào Phật, lòng tin không lay chuyển vào Pháp, lòng tin không lay chuyển vào Tăng, có giới đức hạnh, được các bậc thánh kính mến. Giới không bị đứt, không bị sức mẻ, không tỳ vết, không ô nhiễm, không mang lại sự giải thoát, được bậc trí khen ngợi dẫn đến định tâm. Đó là bốn điều cao quý khi hành trì mang lại hạnh phúc trong hiện tại. Làm thanh tịnh tâm, chưa được thanh tịnh. Làm cho trong sáng tâm chưa được trong sáng. Vị thánh đệ tử đạt được bốn điều này như ý, dễ dàng, không khó nhọc. Vào một thời điểm khác, chứng ngộ tầng thánh nhập lưu được Đức Phật giảng giải qua ba cách khác nhau cho một mình Anathapindika nghe. Đức Phật thuyết: khi năm sợ hãi hận thù trong tâm vị đệ tử đã được đoạn trừ, khi vị ấy thành tựu bốn chi phần của bậc nhập lưu, vị ấy thông suốt thâm nhập giáo lý cao thượng, thánh lý. Người đó có thể tự xem mình là một vị nhập lưu. Còn như một người sát sanh, trộm cướp, tà dâm, nói dối, uống rượu và các chất say, thì sẽ gặt lấy năm sự sợ hãi hận thù trong hiện tại và tương lai. Tâm bị khổ ưu chi phối. Ai tránh được năm ác nghiệp này? Với vị ấy, năm sợ hãi thù hận được loại trừ. Thế nào là năm sự sợ hãi hận thù? Sợ hãi hận thù do duyên sát sanh, sợ hãi hận thù do duyên trộm cắp, sợ hãi hận thù do duyên tà dâm, sợ hãi hận thù do duyên nói dối, sợ hãi hận thù do duyên dùng chất say. Thứ hai, người ấy có phẩm chất của một vị nhập lưu, là lòng tin không thói chuyển vào Phật Pháp Tăng và giữ gìn giới luật, không sai sót. Thứ ba, người ấy thông suốt thâm nhập thánh lý, đó là lý duyên khởi. Vào một buổi sáng nọ, Anathapindika muốn viếng thăm Đức Phật nhưng còn quá sớm nên ông ghé vào tu viện của các vị du sĩ khổ hạnh. Những vị này biết ông là đệ tử của Đức Phật nên hỏi ông, Đức Phật có những quan kiến gì? Ông trả lời là ông không biết tất cả những quan kiến của Đức Thế Tôn. Họ hỏi, ông Chư Tăng có những quan kiến gì? Ông trả lời là ông không biết tất cả những quan kiến của Chư Tăng. Vì vậy họ hỏi riêng ông có quan kiến gì? Ông trả lời, thưa chư vị, tôi có thể trả lời dễ dàng về phần của tôi nhưng trước hết xin chư vị cho tôi biết quan kiến của chư vị. Rồi sẽ không khó khăn gì khi tôi giải thích quan kiến của tôi. Các du sĩ khổ hạnh giải thích ý niệm của họ về thế giới. Người thì cho rằng thế giới trường tồn, người khác thì quan niệm là không trường tồn. Người thì cho là vô hạn, người thì không tin là vô hạn. Người thì cho là thể xác và sinh mệnh giống nhau. Người khác thì lại nghĩ rằng chúng riêng biệt. Người thì cho là các bậc giác ngộ vẫn còn tồn tại sau khi chết. Người thì tin rằng các ngài sẽ tiêu hoại. Sau đó, Anathapindika mới nói ra, bất cứ quan kiến nào vừa kể trên cũng chỉ khởi lên từ hai nguồn, hoặc là từ sự hiểu biết thiếu trí tuệ của chính mình, hay là nghe từ người khác nói. Trong hai trường hợp này, những quan kiến này có điều kiện do duyên khởi. Bất kỳ những gì chịu điều kiện do duyên khởi đều có bản chất vô thường. Cái gì vô thường cái ấy mang lại khổ đau. Vì vậy, những ai chấp thủ vào những quan kiến này là chấp thủ vào đau khổ, cũng sẽ đau khổ chi phối. Khi các du sĩ khổ hạnh mong được biết quan kiến của Anathapindika, ông trả lời, bất cứ những gì khởi lên đều vô thường mang lại đau khổ. Nhưng đau khổ không thuộc về tôi, không phải là tôi, không phải tự ngã của tôi. Để bác bỏ trình bày của Anathapindika, các du sĩ khổ hạnh nói là Anathapindika tự mình chấp thủ vào chính quan kiến của ông. Ông trả lời, không đâu. Vì tôi đã thấu rõ được điều này qua thực chứng. Hơn nữa, tôi còn biết cách xuất ly khỏi chúng. Nói cách khác, ông dùng quan kiến như một phương tiện xả bỏ chúng đúng lúc. Các du sĩ không trả lời được, ngồi im lặng, biết mình đã thua. Sau đó, Anathapindika lặng lẽ đến gặp Đức Thế Tôn và thuật lại câu chuyện này. Đức Phật khen ngợi ông.
Lành thai này gia trưởng, ông cần hướng dẫn những người còn si mê này thường hơn nữa để họ được biết đến chánh pháp. Rồi bậc đạo sư sách tấn ông bằng một bài pháp. Sau khi ông ra về, Đức Thế Tôn nói với chư Tăng là một vị tỳ khưu sống trong tăng chúng, cả trăm năm cũng không thể trả lời cho các du sĩ khéo léo hơn gia chủ Anathapindika. Cuối cùng, có hai trường hợp được ghi lại trong kinh điển. Anathapindika bị bệnh và thỉnh cầu một vị tỳ khưu đến viếng thăm an ủi. Ông đã biết và đã hết lòng hộ độ chư Tăng theo lời thỉnh cầu, liền được đáp lại. Lần đầu tiên là Ngài Ananda đến thăm ông, lần thứ nhì là Ngài Sariputta. Ngài Ananda nói với ông rằng những ai tâm chưa điều phục mới sợ chết, sợ kiếp sau, bởi vì người ấy thiếu bốn điều: tín tâm vào Phật, vào Pháp, vào Tăng, vào thánh giới cao thượng. Nhưng Anathapindika trả lời là ông không sợ chết, ông có lòng tin không lay chuyển vào Phật, Pháp, Tăng. Ông giữ gìn giới luật của hàng cư sĩ và biết mình không phạm giới nào. Ngài Ananda khen ngợi ông và nói rằng ông vừa tuyên bố quả của bậc thánh nhập lưu. Khi Ngài Sariputta viếng thăm, Ngài nói với Anathapindika rằng khác với những người thế tục không tu tập nên không tránh khỏi đọa vào khổ cảnh, Anathapindika có chánh tín nơi Tam Bảo, giữ gìn thánh giới trong sạch. Ông không những là người sống có sự huân tập, khác với những người sống không huân tập, không nhiếp phục, có tà kiến, có tà tư duy, tà ngữ, tà nghiệp, tà mạng, tà tinh tấn, tà niệm, tà định, không có chánh trí tuệ, chánh giải thoát. Nếu bây giờ ông định tâm thật mạnh mẽ vào lòng tin nơi Phật Pháp Tăng, vào giới đức của chính ông, quán sát mình là một vị nhập lưu, có được 10 phẩm cách cao quý, đang đi đúng trên con đường giải thoát, ông có thể khỏi bệnh nhờ vào phương pháp hành thiền này. Với sức mạnh của định tâm và quán chiếu trên, Anathapindika nhớ lại phước duyên được làm một vị thánh đệ tử nhờ vào năng lực liệu pháp dược kỳ diệu mà căn bệnh của ông biến mất ngay. Ông đứng dậy mời Ngài Sariputta dùng bữa ăn đã chuẩn bị sẵn và nói chuyện với Ngài. Sau đó Ngài Sariputta dạy ông bài kệ để ông ghi nhớ. Khi tin vào Phật bảo vững chắc không thói chuyển, giữ giới tròn, đức đủ, được bậc thánh yêu mến. Khi tin vào tăng bảo và quan kiến chân chánh, người như vậy không nghèo phước trí, sống đời không uổng phí. Do vậy, bậc thiện trí luôn nhớ lời Phật dạy, cần tu tập tín giới, thấy rõ giáo pháp. Có tất cả 18 bài giảng cho Anathapindika, 14 bài do Đức Phật tự thuyết, một bài do Anathapindika đặt câu hỏi cho Đức Thế Tôn, một bài do ông thuật lại những điều đã được giảng cho người khác, hai bài do Ngài Ananda và Ngài Sariputta thuyết giảng cho ông. 18 bài pháp này do Đức Phật đã giảng dạy giáo pháp rõ ràng cho người cư sĩ tại gia, truyền cảm hứng cho họ nỗ lực tu tập. Cái chết của cư sĩ cấp cô độc. Cái chết của Anathapindika được ghi nhận trong kinh Giáo giới cấp cô độc. Cư sĩ Anathapindika bị bệnh nặng lần thứ ba. Các cơn đau đớn càng ngày càng mãnh liệt không thuyên giảm. Một lần nữa, ông xin Ngài Sariputta và Ngài Ananda đến hộ trì. Khi Ngài Sariputta thấy ông, Ngài biết là ông đã cận kề cái chết, ban cho ông những lời giáo huấn như sau. Này gia chủ, đừng bám víu vào sáu căn, mắt tai mũi lưỡi thân ý. Đừng để suy nghĩ dính mắc vào chúng. Đừng bám víu vào sáu trận, đối tượng của căn, sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp. Đừng để suy nghĩ dính mắc vào đó. Đừng bám víu vào sáu thức, sáu xúc, sáu thọ, sáu yếu tố, ngũ uẩn, bốn cõi vô sắc. Đừng chấp thủ bất kỳ điều gì, được thấy, nghe, cảm thọ, suy nghĩ, nhận thức, quan sát, trong tâm. Đừng để suy nghĩ dính mắc vào đó. Anathapindika chắc hẳn đã toàn tâm toàn ý theo dõi lời chỉ dạy, chi tiết trên. Nhờ thế, ông vừa nghe vừa thực hành ngay lời hướng dẫn của vị thánh, trí tuệ Sariputta. Bài giảng vừa dứt, nước mắt ông trào ra. Ngài Ananda từ bi hỏi có phải ông đang chìm đắm trong cơn đau không? Vị đại đệ tử cư sĩ trả lời, thưa không. Bạch Ngài Ananda tôn kính, con phụng sự Đức Tôn Sư và chư Thánh Tăng đã lâu, nhưng con chưa bao giờ nghe được một bài pháp uyên thâm sâu sắc như vậy. Này gia chủ, Ngài Sariputta nói, một bài pháp uyên thâm như vậy không dễ cho các vị cư sĩ áo trắng thấu hiểu, thường chỉ để thuyết giảng cho hạng xuất gia. Thưa Ngài Sariputta tôn kính, Anathapindika trả lời, xin hãy giảng dạy những bài pháp như vậy đến những người cư sĩ áo trắng. Có những người chỉ còn một chút bụi trần trong mắt, nếu họ không nghe được những bài pháp như vậy, có thể họ bị đọa lạc. Khi được nghe như vậy, một số người có thể hiểu được. Có sự khác biệt lớn so với cách giảng dạy của Đức Phật trước đó. Ở đây chúng ta muốn nói đến những vấn đề tối hậu,
đến sự giải thoát cao nhất qua sự thực hành, nếu không phải qua lý thuyết. Anathapindika đã đạt được quả vị của bậc nhập lưu. Ông biết rõ bản chất vô thường của ngũ uẩn. Chính ông cũng tự mình nói về ba đặc tánh của đời sống, vô thường, khổ, vô ngã. Nhưng với sự khác biệt trọng yếu giữa những ai chỉ có thể nghe nói, suy nghĩ về ba đặc tánh này so với những người thực sự kinh nghiệm, chứng ngộ qua thực hành và áp dụng vào chính mình. Do vậy mà có sự khác biệt lớn giữa phương pháp của Đức Phật giảng dạy cho cư sĩ và cho chư tăng. Đối với người thế tục, giác ngộ về thực tánh của đời sống được trình bày dưới dạng kiến thức. Đây cũng là cách Đức Bổn Sư giảng dạy cho chư tăng lúc đầu. Nhưng đối với các vị tỳ khưu thăng tiến xa hơn, Đức Phật chỉ dẫn thực hành đưa đến sự giải thoát hoàn toàn, rốt ráo ngay trong kiếp sống này. Chỉ có những người thấy được cách trình bày của trưởng lão Sariputta là phương pháp thực hành dành cho bậc đưa đến Niết Bàn, người ấy mới hiểu được là Anathapindika chưa bao giờ được nghe cốt tủy của giáo pháp trình bày theo cách này. Vào giờ cận tử, Anathapindika từ bỏ, loại bỏ những lo lắng thế tục. Khi lắng nghe và suy nghiệm giáo pháp, ông từ bỏ sự bám víu vào tài sản thế gian cũng như vào thân xác này. Như vậy, lúc ấy, tâm ông ngang bằng với tâm của vị sa môn tu tiến tiến bộ nhất. Trong tình huống này, trưởng lão Sariputta có thể ban cho cư sĩ Anathapindika lời hướng dẫn thâm sâu để thành tựu kết quả vượt bậc. Sau khi nhắc nhở Anathapindika xong, hai vị trưởng lão ra về. Không lâu sau, cư sĩ Anathapindika từ trần tái sanh vào cõi trời Tushita, nơi người con gái trẻ nhất của ông đã tái sanh trước đó. Để bày tỏ lòng thành kính sâu xa đến Đức Phật và chư Tăng, hậu thân của Anathapindika xuất hiện ở tỉnh xá Jetavana dưới dung sắc của một vị trời trẻ, hào quang rạng rỡ. Vị này đến đảnh lễ Đức Phật và nói bài kệ sau. Đây quả rừng kỳ đà, trú xứ của tăng già, đấng pháp vương lưu ngự, ban hoan hỷ cho ta, hiểu và hành chân chánh, giới, giới đức sống viên mãn, nên chúng sanh thanh tịnh, không phải do giai cấp, không phải vì tài sản. Do vậy, bậc trí, vì lợi ích chính mình nên thẩm sát giáo pháp để tâm được thanh tịnh, Ngài Sariputta với tuệ sâu giới tịnh, với thánh tâm tịch tỉnh, ngay cả vị tỳ khưu đã giải thoát tối thắng cũng không thể hơn Ngài. Sau khi nói những lời này vị trời, với thân phải hướng về Đức Thế Tôn, tỏ lòng tôn kính đảnh lễ Ngài rồi biến mất. Ngày hôm sau, Đức Thế Tôn thuật lại câu chuyện này. Ngay lập tức, trưởng lão Ananda bạch với Đức Thế Tôn. Bạch Thế Tôn, vị trời trẻ ấy chắc chắn là Anathapindika, bởi vì cư sĩ này có lòng tịnh tín trọn vẹn vào sư huynh Sariputta tôn kính. Và Đức Tôn Sư xác nhận điều này, lành thai Ananda, lành thai, con đã suy luận đúng, vị trời trẻ đó chính là Anathapindika.